Chào tất cả các bạn. Thì đối với BUCS 7002 nó sẽ có hai tín hiệu ngẫu vào, đó là tín hiệu ngẫu vào số và tín hiệu ngẫu vào tương tự. Thì đối với tín hiệu ngẫu vào số thì chúng ta đã quen thực hiện nhiều ở các video trước rồi. Thì hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn về cái cách chúng ta đọc cái tín hiệu ngẫu vào tương tự của BUCS 7002. Thì thì đây là cái giao diện của Teleco. Thì chúng ta có thể tạo một cái dự án mới nha. Chúng ta sẽ click create a new set. Chúng ta có thể đặt tên ở đây là analog. Tín hiệu analog. Ta chờ chút xíu để tạo nhiều mới. Sau đó thì chúng ta sẽ thêm cái DUC vào. Thì trong trường hợp này chúng ta chọn device, chúng ta chọn as new define. Và ở đây chúng ta sẽ chọn cái bộ controller, chúng ta chọn S7002. CPU thì trong trường hợp này cho nó tự động nó detect. Thì cái video về tự động detect chúng ta đã chia sẻ trước đó rồi. Chúng ta chọn đây, chúng ta chọn cái serial number này, nó có click vào đây. Thì chúng ta chờ một chút xíu thì chúng ta sẽ thấy cái giao diện nó lên đây. Thì chúng ta chọn cái chỗ detect này, nó tự động sẽ detect hàng hai cho mình dòng CPU nào chúng sẽ chọn cái dòng CPU của mình. Ở đây chúng ta phải chọn cái kiểu ha, cái kiểu giao diện của nó. Thì chúng ta phải chọn là gì? Finesse, Virtual Finesse. Và chúng ta chọn cái interface, trong trường này là cái card mạng của cái máy tính mình, máy tính của các bạn đó. Thì trong trường hợp này mình chọn cái card mạng của máy tính đang sử dụng, đó là BlueStack PCI. Sau đó thì mình chọn Start Search. Thì nó đã tìm ra được cái BUC đầu tiên rồi. Rồi chúng ta sẽ nhận được cái thông tin trên đây. S7002, rồi BUCS 7002, địa chỉ ID là 192.168.0.1. Sau đó chúng ta chọn detect, chọn yes. Rồi chúng ta chọn OK. Rồi thì mình sẽ thực hiện BUC đây. Đấy, đây là con CPU 12 nó lớn ra 1215C DC đúng không? Rồi tới đây thì chúng ta sẽ xem coi cái con BUC này nó có các cái tín hiệu có vào ra của nó. Ví dụ như đây chúng ta sẽ thấy là TI, tức là digital input của nó là gì, 14 nó vào. EQ nó là 10, tức là digital output của nó là 10 nó ra, 14 vào 10 nó ra. Còn cái analog input AI analog input là 2 nó vào, AQ là analog output là 2 nó ra. Thì là 2 nó vào tương tự và 2 nó ra, 2 nó ra tương tự. Thì cái ngẫu vào số thì chúng ta đã được chia sẻ rất nhiều rồi, đó là về cái ngẫu vào ra số rồi. Bây giờ chúng ta sẽ nói đến cái ngẫu vào tương tự. Thì đối với tín hiệu ngẫu vào tương tự thì chúng ta thấy là nó sẽ
có nhiều loại cảm biến nó sẽ cho ra ngõ ra tương tự. Chúng ta phải sử dụng ngõ vào tương tự của BC để chúng ta đọc. Thì đối với BC 1215C này, DC thì nó sẽ có hai ngõ vào tương tự và hai ngõ ra tương tự, nó kết hợp sẵn ở trên cái thân của CPU luôn. Còn nếu mà chúng ta cần nhiều cái ngõ vào ra tương tự hơn thì chúng ta sẽ sử dụng cái module mở rộng. Thì chúng ta sẽ vào đây thì chúng ta thấy cái analog input của nó rồi, hoặc là chúng ta lấy vào general này, rồi chúng ta kéo dài xuống. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy nó có cái channel 0. Channel 0 là địa chỉ là EW64 đúng không? EW64 và channel 1 là EW66 đúng không? Như vậy thì đối với trong trường hợp này, trên cái board của PLC thì mình đã kết nối trực tiếp với lại EW64 với cái biến trở. Khi mình thay đổi biến trở thì cái giá trị điện áp thay đổi, range 0,1V này. Thì bây giờ thì chúng ta sẽ thấy cái giá trị điện áp thay đổi thì nó sẽ được bộ chuyển đổi ADC analog to digital converter. Đây là bộ chuyển đổi từ tương tự sang số. Cái độ phân giải của nó là 15 bit. Thì 2 mũ 15 ha, nó sẽ có 2 mũ 15. Thì chúng ta biết là dựa vào cái giá trị điện áp này nè, thì nó sẽ chuyển ra giá trị số, mà giá trị số đó là giá trị chúng ta chưa sử dụng được, thì chúng ta cần phải chuẩn hóa, và chúng ta phải tính tỷ lệ thì chúng ta mới có được cái giá trị ngõ ra thực sự. Lấy ví dụ như là đối với nhiệt độ chẳng hạn, đúng không? Ngõ ra của nhiệt độ thì khi chúng ta đọc cái ngõ ra của cảm biến nhiệt độ, tức là chúng ta phải kết nối với ngõ vào tương tự của PLC đó, thì nó sẽ chuyển đổi từ tín hiệu tương tự của ngõ ra cảm biến nhiệt độ sang cái tín hiệu số. Rồi thì cái tín hiệu số đó không phải là giá trị nhiệt độ, mà là tín hiệu số đó sau khi được chuyển đổi từ cái tín hiệu điện áp hoặc là dòng điện, từ cái ngõ ra của cảm biến thôi. Thì nhiệm vụ của mình là phải chuẩn hóa tính tỷ lệ để sao cho nó ra được cái giá trị nhiệt độ là 0 độ, 10 độ hay 100 độ. Thì cái giá trị đó mới là giá trị của người sử dụng. Người sử dụng không quan tâm tới giá trị số là 1024 hay là 2048, người ta không biết cái giá trị đó là gì. Thì chúng ta cần phải chuẩn hóa cái đó. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ về cái việc chúng ta đọc cái tín hiệu tương tự, và chúng ta sẽ hiển thị cái giá trị thật của nó, ví dụ như là nhiệt độ hay là áp suất hay là khối lượng v.v. để chúng ta các ngõ ra từ các cảm biến đó là ngõ ra tương tự. Chúng ta phải đưa vào ngõ vào tương tự của PLC này, chúng ta sẽ nói, và sau đó thì chúng ta sẽ tiến hành chúng ta, ví dụ như chúng ta đưa vào cái ngõ vào của channel 0 đó, vào channel 0 thì là chúng ta phải đọc từ cái tín hiệu là của cái kênh là gì, EW64. Còn nếu chúng ta đưa vào cái kênh 1 thì chúng ta phải đọc là EW66 đó. Thì để nó rõ hơn thì chúng ta có thể vào cái menu của S722 thì chúng ta xem, ta click vào đây, chúng ta gõ vào để gì đó. Chúng ta click vào đây, để cái trang chủ của machine. Thì chúng ta sẽ xem cái phần thấy đối với cái tín hiệu ngõ ra của cảm biến thì thông thường nó sẽ ở ngõ ra dạng điện áp hay dạng điện. Thì chúng ta lưu ý đây là
điện áp có thể ngõ ra của nó là 0,10V này, đúng không? Rồi cộng trừ 0,10V cộng trừ 5V nè, rồi cộng trừ 2,5V này, hoặc là ngõ ra ở dạng đường điện thì nó sẽ là từ 0 cho tới 20 mA, đúng không? Thì cái giá trị của nó sẽ đi tùy theo là giá trị của cái ngõ vào tương tự của BCS 7002 thì chúng ta lưu ý là đây, thì cái giá trị của nó, ví dụ như chúng ta thấy cái full range của nó, full range là cái giá trị cực đại của nó là gì, là 27.648 là giá trị full range của nó. Và chúng ta để ý là cái giá trị nó đi từ 0 cho tới 27.648. Lấy ví dụ như là đối với cái nhiệt độ thấp nhất mà chúng ta đo thì nhiệt độ có được là gì, từ 50 độ cho tới 100 độ chẳng hạn, từ 50 độ tới 100 độ này, đúng không? Vậy là 50 độ thì tương ứng với giá trị của Arof, thì nó vào Arof là 0, đúng không? Rồi 100 độ là giá trị cực đại của nó là 27.648, đúng không? Đây là 100 độ, còn đây là 50 độ. Thì cái cách tính của cái ngõ ra thì chúng ta sẽ thấy là gì đây, là cái dãy thấp nhất của cái ngõ ra của cảm biến đó là 50 độ này, đúng không? Rồi sau đó là gì, tới cái ngõ ra thực sự, ngõ ra tín hiệu tương tự thực sự của cảm biến thì chúng ta đặt vào đây, nhân cho gì, nhân cho cái dãy cao nhất, dãy nhiệt độ cao nhất nhiệt độ cao nhất là 100 độ, trừ cho cái dãy nhiệt độ thấp nhất ở đây nhiêu là 50 độ, đúng không? 50 độ chia cho cái giá trị cực đại của cái dãy đo mà nhà cung cấp người ta quy định. Thì đối với BCS 7002 thì độ phân giải là 15 bit, thì người ta quy định là giá trị maximum của nó là 27.648, vì là chỗ này giá trị maximum là 27.648, và giá trị minimum của nó là gì? Minimum của nó là 0, là 0. Như vậy thì chúng ta sẽ tính được ra cái giá trị chuyển đổi từ tín hiệu tương tự sang tín hiệu số, sang cái giá trị mong muốn. Nhưng thực ra cái này là bên cái công cụ của Teoporto, tức là cái tập lệnh của S7002 nó đã hỗ trợ rồi, thì chúng ta chỉ biết cái cách tính này thôi. Còn khi chúng ta sử dụng cái hàng sẵn có của BCS 7002 thì chúng ta sẽ thấy là chúng ta không cần phải tính toán kiểu này. Thì đây chính là cái phần chuẩn hóa, tính tỷ lệ để nó ra được cái giá trị nhiệt độ thực mà chúng ta muốn, hoặc là chúng ta tính áp suất cũng vậy, chúng ta tính khối lượng cũng vậy. Cái khối lượng thì rõ ràng của nó là load cell, đúng không? Load cell thì chúng ta cũng tính tương tự vậy thôi. Thì bây giờ chúng ta sẽ nhớ cái giá trị cực đại của cái dãy của cái dãy đo đó, giá trị lớn nhất của nó là 27.648, tương ứng giá trị cực đại của nhiệt độ cần đo, đúng không? Hoặc là của áp suất cần đo, hoặc là của khối lượng cần đo. Thì chúng ta trở qua bên cái phần Teoporto này, chúng ta sẽ viết, chúng ta vào program block, chúng ta vào cái function main, rồi chúng ta click vào đây. Chúng ta nhớ cái địa chỉ của cái kênh đầu tiên là EW64 ha, hoặc tương tự. Thì ở đây chúng ta sẽ viết bằng cách sử dụng hai cái hàm. Chúng ta vào cái conversion operation là cái tập lệnh của nó, thì chúng ta sẽ thấy hàm norm và scale. Hàm norm là cái hàm chuẩn hóa, đúng không? Hàm chuẩn hóa. Còn hàm scale là cái hàm tính tỷ lệ. Như vậy thì hai cái hàm này chúng ta đã được chia sẻ trước đó ở video trước đó rồi, thì chúng ta có thể vào đây xem lại này, vào đây nha.
với lại hàm scale như thế nào. Thì ở đây ta check so sánh không, mình coi nó nằm đây hàm nôm scale này, video chính ha. Thì các bạn có thể vào cái video này để chúng ta xem thêm cái cách tính của hàm nôm scale như thế nào. Thì bây giờ mình sẽ tiếp thôi. Thì trong trường hợp này thì chúng ta đã lấy hàm nôm scale ra, thì ở trong trường hợp này chúng ta sẽ thấy cái giá trị mean của cái hàm nôm đây chính là giá trị nhỏ nhất là 0, đúng không? Và cái giá trị lớn nhất của cái dãy đo này nãy mình có rồi, đó là 27.000, đúng không? 648. Rồi đây thì chúng ta cần phải chọn cái kiểu dữ liệu này là kiểu gì? Kiểu int là đủ rồi, integer, đúng không? Integer của nó là 23 là 16 bit, đúng không? Rồi 16 bit thì cái giá trị này nó phù hợp rồi. Thì ở đây cái value này là chúng ta phải lấy từ cái tính analog, tức là chúng ta đọc cái tín hiệu tương tự gấp từ cái kênh mà mình đã kết nối với ngõ ra cảm biến cho tín hiệu tương tự, đó là EW64, đúng không? EW64. Rồi thì cái out này là cái hàm nôm là hàm chuyển hóa, thì cái out này nó sẽ ra giá trị số thực, chúng ta chọn đây là real, số thực. Số thực này thì chúng ta đặt nó một cái biến tạm thôi, ví dụ mình đặt là tame, rồi biến tạm, và chúng ta sẽ click chuột phải mà chúng ta chọn chữ define task. Cái này chúng ta có thể chọn define trong cái phần local tame luôn, đúng không? Đó. Rồi sau đó thì chúng ta sẽ chuyển giá trị gì? Giá trị tame là tới đây nè, đúng không? Tame, cái này chúng ta chuyển vào đây, và chúng ta chọn cái kiểu dữ liệu đây là real, real, và ngỏ ra là integer, đúng không? Integer thì giá trị thấp nhất của nó là 0, giá trị nhiệt độ cao nhất là 100, đúng không? Rồi cái ngỏ ra out này thì chúng ta sẽ tính lại, mình để là gì? Nhiệt độ chẳng hạn, temperature, rồi chúng ta click chuột phải, chúng ta chọn define task, chúng ta chọn này là global memory chẳng hạn, define, được chưa? Thì trong trường hợp này chúng ta sẽ download xuống. Rồi chúng ta sẽ chọn thì cái đây, ví dụ như trong trường hợp này chúng ta thấy là cái giá trị đây là giá trị ngõ ra của cái cảm biến này, nhưng mà đã được chuyển sang giá trị số, giá trị số này là giá trị số dành cho kỹ sư này, còn giá trị mà nhiệt độ thực sự là đây nè, là sử dụng cho người dùng. Vì giá trị này sẽ được chuyển hóa sang cái giá trị từ 0 tới 1 dựa trên hàm nôm. Thì giá trị từ 0 tới 1 này nó sẽ được tính tỷ lệ để sao cho nó ra cái giá trị chọn đây. Ví dụ như mình tăng lên này, đúng không? Tăng nhiệt độ lên này. Đó. Bây giờ tăng nhiệt độ lên. Rồi mình giảm nhiệt độ xuống nè. Giờ đấy, đấy là cái cách chúng ta thực hiện việc đọc tín hiệu tương tự. Thì hy vọng rằng cái video này sẽ hữu ích cho tất cả các bạn trong cái việc đọc cái tín hiệu tương tự của các ngõ ra cảm biến mà cho tín hiệu tương tự. Thì bây giờ chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp các bạn ở cái video